Hôm nay cuối tuần, các bạn cùng Hà xem một bộ phim tình cảm hài vui nhộn nhé. Cô gái thức dậy khi người đàn ông vẫn còn đang say ngủ. Lao vào phòng tắm, táp một tạ phấn với tốc độ của máy bay phản lực. Cô gái với lớp trang điểm hoàn hảo leo lên giường giả vờ, như thể mình chỉ vừa mới ngủ dậy. Chị đây đẹp tự nhiên nha mấy chế. Con người ta có xu hướng che giấu bản thân theo kiểu đẹp khoe, xấu che. Rồi thì khi bên nhau lâu ngày những điều xấu xa bắn xối xả vào mặt đối phương khiến chuyện tình tan vỡ. Thôi thì khi quen cứ lộ ra một chút bản chất con người mình như cô can lộ của xứ Tàu Khựa vậy thì tình nó mới bền lâu. Thời đại ăn nhanh, người ta ăn nhanh và yêu cũng nhanh. Alai, cô nàng tóc vàng với cái lò hư hỏng lâu năm. Nàng không thể nhớ hết mình đã ngủ với bao nhiêu người đàn ông trong đời. Đọc thông tin trên một tờ báo, cô biết rằng phụ nữ càng lăng nhăng thì tỷ lệ kết hôn càng thấp. Sau người đàn ông thứ 20, cuộc đời của nàng sẽ kết thúc trong hình hài của một ế phụ. Đừng mong có cơ hội lấy chồng sinh con như bao người bình thường khác. Bao nhiêu rồi nhỉ? Kể cả người cô mới ngủ hôm qua thì hình như cô nàng chỉ mới ngủ với 19 người đàn ông mà thôi. Vẫn còn một cơ hội cuối cùng. Đến nơi làm việc, cô nàng nhận ngay thông báo sa thải từ anh sếp. Đã đen mà nó còn đủi. Cô chính thức gia nhập vào đội ngũ thất nghiệp của thành phố. Chán đời, cô đến dự buổi tiệc do chị gái mình tổ chức, trong hình hài của một quý cô say xỉn. Sau khi quậy tung buổi tiệc, cô nhập bọn tiếp cùng lũ bạn trong một quán bar. Tại đó, các cô nàng chơi một trò chơi xem đứa nào có cái lò hư hỏng lâu năm nhất. Thật không may, Alai giật giải quán quân với 19 cuộc tình khét lẹt trong quá khứ. 96% phụ nữ có trên 20 cuộc tình trước tuổi 30 sẽ trở thành bà cô già độc thân. Sau đó, mày sẽ sắc ế đến già vì chẳng bao giờ kết hôn với ai cả. Các cô bạn đồng loạt khẳng định. Alai tự nhủ, đừng lo lắng. Mới 19 người thôi, mình vẫn còn một cơ hội nữa. Thế là, cô nàng quẩy tiếp tới khuya. Sáng hôm sau thức dậy, ối giời ơi, anh sếp hôm qua cô gặp ở quán bar đang nằm ngáy o bên cạnh. Khi cô nàng đang rối bời chưa biết xử lý làm sao, với anh chàng số 20 từ trên trời rơi xuống. Anh hàng xóm cô Linh gõ cửa phòng hỏi mượn điện thoại. Thấy cô hàng xóm đang muốn tống tiễn củ khoai mới nướng ra khỏi nhà, Kalin liền ra tay giúp đỡ. Ngay khi anh ta rời đi, Alai nhìn sang căn hộ đối diện của Kalin và phát hiện ra anh chàng đang cố trốn tránh một người phụ nữ. Có vẻ như cô gái này cũng là sai lầm trong một đêm của anh chàng. Sau khi cô gái rời đi, Kalin mới dám rón rén quay về căn hộ. Vài giờ sau, Alai đi thử bánh cưới cùng chị gái. Tại đây, cô gặp lại tình cũ Donald. Sako một thời gian anh có vẻ bảnh bao, hấp dẫn hơn trước. Định bắt chuyện với anh chàng, biết đâu có cơ hội nối lại tình xưa, thì vợ chưa cưới của anh xuất hiện. Dù ý định không thành nhưng cô nhận ra rằng người yêu cũ có thể sẽ tốt hơn, theo thời gian. Vì cơ hội cuối cùng đã bị gã sếp phá hỏng trong một đêm say xỉn, Alai quyết định tìm cách quen lại một trong số 19 anh chàng từng đi qua cuộc đời cô. Nàng bắt đầu tìm kiếm tin tức về họ. Đang tìm kiếm thì cô nghe thấy tiếng la hét, choảng nhau từ căn hộ của anh hàng đối diện. Thì ra, anh lại đưa gái về nhà đốt lò nướng khoai. Khi khoai chín rồi, anh muốn quất ngựa truy phong. Vì vậy mới nên cớ sự. Tóc vàng thương lượng với Kalin sẽ giúp anh giải quyết các cô nàng đeo bám đổi lại anh phải giúp cô tìm kiếm thông tin người yêu cũ. Kalin gật đầu đồng ý. Không lâu sau, Kalin cung cấp thông tin về Dave, anh chàng pha chế ở quán bar. Cả hai rời đi vì Dave đang trong giờ làm việc. Bên ngoài, Kalin hỏi Alai, cái lò hư hỏng lâu ngày còn gì để tiếc mà không đem ra sử dụng cùng anh. Tóc vàng thú nhận, cô tin vào lời nguyền của con số 20. Rất tiếc vì người đàn ông thứ 21 như anh sẽ biến cô thành gái ế suốt đời. Vì thế sau thời gian dài ăn chơi, hư hỏng cô quyết giữ thân như ngọc. Sáng hôm sau, anh chàng sở khanh Kalin sau một đêm mây mưa với các cô gái, lại bỏ nhà trốn sang căn hộ của Alai. Anh cung cấp thông tin về một trong những người yêu cũ của Alai, nhưng lại thất bại vì người này đã lập gia đình. Sau nhiều phi vụ nối lại tình xưa bất thành, cô nàng tìm được tình cũ Barit, một bác sĩ phụ khoa. Vài ngày sau, cô đến phòng khám của Barit đăng ký khám phụ khoa. Tình cũ không hề nhận ra Alai cho đến khi anh nhìn vào nơi cần khám. Đây là một vị bác sĩ thiên tài, dù đã khám xét cả nghìn cái lò, anh vẫn phân biệt được cái nào ra cái nấy. Thật là bái phục. Nhận ra anh chàng yêu lò không hề yêu mình, cô thất vọng ra về. Đang ủ ê thì Kalin thông báo đã tìm được Tom, một anh chàng chính khách thành đạt. Lúc này, Kalin bắt đầu thấy khó chịu trong vai trò mai mối cho cô với các anh bồ cũ. Khi Alai đến tìm Tom, anh vui mừng khi gặp lại cô. Không chỉ mời cô đi ăn tối, anh còn gửi tặng cô một chiếc váy. Tưởng cá đã cắn câu, lần này cô sẽ tóm được một anh chàng khá bảnh. Ai ngờ anh này bảnh bao vậy thôi chứ lại là trai cong thích ăn cà rốt. Anh thẳng thừng đề nghị tóc vàng làm bình phong cho anh ra tranh cử tổng thống. Nghe xong, cô lập tức từ chối. Đang buồn như con chuồn chuồn,
Vì không tìm được ai cùng cô dự đám cưới của chị mình, thì Ca Linh ngỏ ý sẽ đi cùng cô đến đám cưới. Cả hai rủ nhau đến sân bóng rổ chơi. Người ta oánh bài lột đồ, còn anh chị này thì đánh bóng lột đồ. Sau một hồi quần thảo, chị đã thắng được cái áo sơ mi từ anh. Về đến nhà, cả hai nhìn nhau rung động. Yêu hay không yêu? Hình như yêu rồi thì phải. Lần đầu tiên cô gái hư hỏng như A Lai suy nghĩ nghiêm túc về vấn đề này. Sau cùng cô quyết định dừng lại vì không muốn vượt qua con số 20 định mệnh. Sáng hôm sau, như mọi khi, A Lai cố gắng thức dậy trước Ca Linh để sửa soạn trang điểm. Nhưng anh đã thức dậy trước cô. Ngắm nhìn gương mặt mọc của cô, anh khen cô xinh đẹp. Trước mặt Ca Linh, A Lai hiện nguyên hình như những gì mà tính cách và con người cô vốn có. Đêm đó, cô phát hiện ra anh có thông tin về Jack, người yêu đầu tiên của cô. Anh chàng giấu nhẹm thông tin không cho cô nàng biết. A Lai quyết định chấm dứt quan hệ hợp tác với Ca Linh. Cô đi tìm Jack, gặp lại tình đầu. Nàng như bị thôi miên, A Lai thẫn thờ suýt cháy luôn cả bím tóc đuôi ngựa. Cả hai quyết định nối lại tình xưa. Đưa Jack đến lễ cưới của chị gái, tóc vàng khiêu vũ với Jack. Trong khi khiêu vũ, nàng chợt nhận ra cô không phải là chính mình khi ở bên cạnh Jack. Xin lỗi anh, em chỉ là một cô gái hư hỏng. Dù anh là tình đầu nhưng trước đó em đã ngủ với rất nhiều người khác. Và quan trọng nhất là, em không hề yêu anh. Đau lòng, anh chàng bỏ đi. Cuối cùng, A Lai đã kịp nhận ra người mình yêu là Ca Linh. Trước Ca Linh, cô được là chính mình, cô không cần phải khoác lên mình chiếc mặt nạ hoàn hảo giả tạo. Tóc vàng đột nhập vào lễ cưới, nơi Ca Linh đang biểu diễn cùng ban nhạc. Cô lao lên sân khấu cướp mic và giải tán khán giả. Cướp anh chàng nghệ sĩ điển trai đi. Cô can đảm thú nhận tình cảm với anh cũng xin lỗi vì những gì đã làm với cô. Cả hai hôn nhau trong niềm vui hạnh phúc. Ngày hôm sau, khi hai anh chị đang âu yếm nhau trên giường, tóc vàng nhận được thư thoại từ một trong những người yêu cũ. Nói với cô rằng họ chưa từng thân mật, đó chỉ là một đêm say xỉn và ngủ quên trên nhau mà thôi. Hurra, Ca Linh chính là anh chàng số 20 của cô. Cả hai sẽ viên mãn sống bên nhau tới già. Đây là mô típ phim nồi nào úp vung đấy. Anh hư hỏng gặp cô hư hỏng, hai người hỏng cùng hư với nhau. Hư hỏng hay không? Không quan trọng, vì đó chỉ là phán xét của người đời. Quan trọng là bạn có dám sống thực với bản chất, và tìm được người bạn đời hợp với mình hay không? Đừng ngần ngại cho Hà một like, và đăng ký để khích lệ tinh thần của mình nhé. Xin chân thành cảm ơn và chào tạm biệt các bạn.